quân đội Triều Tiên chịu thương vong hàng loạt trên tiền tuyến Ukraine. Các lực lượng Triều Tiên đang chịu thương vong hàng loạt trên tiền tuyến trong cuộc chiến của Nga chống lại Ukraine, với 1.000 quân lính của họ đã thiệt mạng hoặc bị thương chỉ trong tuần qua tại khu vực Kursk của Nga. Người phát ngôn Nhà Trắng John Kirby nói với các phóng viên vào thứ Sáu, con số này vượt xa con số mà các quan chức Hoa Kỳ đã cung cấp trước đó. Rõ ràng là các nhà lãnh đạo quân sự Nga và Triều Tiên đang coi những đội quân này là có thể hy sinh và ra lệnh cho họ tấn công vô vọng vào các tuyến phòng thủ của Ukraine. Kirby nói, mô tả cuộc tấn công của quân đội Triều Tiên là các cuộc tấn công ồ ạt, không có người ngồi trên xe ngựa. Phái đoàn của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc ở New York đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận, và phái đoàn của Nga tại Liên Hợp Quốc từ chối bình luận. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, trong bài phát biểu qua video vào ban đêm, cho biết các lực lượng Triều Tiên đã phải chịu tổn thất rất đáng kể và đang được đưa vào trận chiến với sự bảo vệ tối thiểu từ các lực lượng Nga. Chúng tôi thấy rằng cả quân đội Nga lẫn những người giám sát Triều Tiên của họ đều không quan tâm đến việc đảm bảo sự sống còn của những người Triều Tiên này. Ông nói, mọi thứ được thiết lập để chúng tôi không thể bắt giữ họ. Có những trường hợp họ bị chính lực lượng của họ hành quyết. Người Nga đưa họ vào các cuộc tấn công với sự bảo vệ tối thiểu. Ông cho biết lực lượng Ukraine đã bắt được một số binh lính Triều Tiên làm tù binh, nhưng họ bị thương nặng và không thể cứu sống họ. Ông cho biết người Hàn Quốc không nên mất mạng trong một cuộc chiến ở châu Âu, và nếu Trung Quốc thực sự không muốn chiến tranh mở rộng, thì họ cần phải gây áp lực thích hợp lên Bình Nhưỡng. Hôm thứ Hai, Zelensky cho biết hơn 3.000 binh lính Triều Tiên đã thiệt mạng và bị thương ở khu vực Kursk. Ông cho biết ông đang trích dẫn dữ liệu sơ bộ. Vào ngày 17 tháng 12, một quan chức quân sự Hoa Kỳ cho biết Triều Tiên đã phải chịu hàng trăm thương vong ở khu vực Kursk. Khi được hỏi về thứ hạng của thương vong ở Triều Tiên, viên chức quân sự giấu tên cho biết, từ quân cấp thấp đến rất gần cấp cao nhất. Trong bình luận của mình, người phát ngôn Nhà Trắng Kirby cho biết Tổng thống Joe Biden có thể sẽ phê duyệt một gói hỗ trợ an ninh khác cho Ukraine trong những ngày tới. Đầu tuần này, Biden đã lên án các cuộc tấn công vào hệ thống năng lượng của Ukraine và một số thành phố của nước này vào ngày Giáng sinh và yêu cầu Bộ Quốc phòng tiếp tục tăng cường vũ khí cho Ukraine. Reuters không thể xác minh độc lập các báo cáo về tổn thất chiến đấu hoặc tài khoản từ cả hai bên.